Trăng rằm đột nhiên thành hai kẻ luôn. Cả thế giới, trừ tôi ra, ai cũng nói. Càng ngày càng nhiều người nghĩ mình có siêu năng lực. Tự xưng là người năng lực, họ coi cây gậy lau nhà là thanh kiếm. Coi súng nước là vũ khí tia la đến re. Ai bị súng nước bắn trúng, sẽ tưởng thật là mình bị thương nặng. Nếu không được chữa kịp thời, họ sẽ chết thật luôn. Dĩ nhiên là do sợ quá mà ngất xỉu thôi. Nhưng mấy hành động này, trong mắt tôi cứ như kiểu bệnh trung nhị ấy. Vì tôi không hòa nhập được, đám trung nhị lại coi tôi là chiến thần mạnh nhất, kẻ tồn tại để tiêu diệt họ. Truyền thuyết về siêu cường giả cấp CC. Logic, cuối cùng tao cũng tóm được mày. Tôi thở dài một cái, thằng khùng này lại tới nữa rồi. Thấy tôi mở miệng, Liễu Như Yên theo phản xạ lùi một bước, mắt thì dán chặt vào tôi. Tao có câu muốn hỏi mày. Tháng trước tao còn là cấp ECC thôi, sao giờ lại thành CC rồi? Đừng có tự cao tự đại. Chỉ cần tao đánh bại mày, tao sẽ thành người năng lực cấp CC luôn. Mày bỏ cái cây chù bồn cầu xuống được không? Dám nói thanh bảo kiếm của tao là cây chù bồn cầu hả? Thật quá đáng. Liễu Như Yên vung cổ tay một cái, giơ kiếm ngắn đâm thẳng vào ngực tôi. Thanh kiếm lóe lên ánh sáng xanh ma mị. Sức mạnh của hắn mạnh tới mức khiến không gian quanh đó rung chuyển. Nhưng kiếm của Liễu Như Yên bị tôi dùng tay chặn lại. Sao có thể chứ? Là trung nhị thì mày không biết câu này không được nói hả? Tôi mặt không cảm xúc, tay đẩy Liễu Như Yên một phát. Liễu Như Yên lùi liền 3 bước, bịch một cái, ngã lăn ra đất. Hắn run rẩy ngẩng đầu lên, thấy tôi từng bước tiến lại gần. Trong mắt hắn, tôi bước một bước, mặt đất dưới chân như mạng nhện nứt toác. Hắn còn nghe cả tiếng đất vỡ ra. Đây là dấu hiệu không gian sắp vỡ. Tôi bước tới bên hắn. Làm ơn đừng làm phiền tôi nữa, tôi sợ lỡ tay làm mày chớt mất. Nhưng Liễu Như Yên lại ra vẻ không sợ chớt. Nhắm mắt lại. Chiến sĩ ngã trên đường xung phong là dũng khí, chớt dưới tay kẻ mạnh là vinh quang. Nếu tao không bằng mày, thì tùy mày xử lý tao đi. Tôi nhìn cái vẻ đó của hắn, chợt thấy cạn lời luôn. Thấy tôi mãi không ra tay, Liễu Như Yên mở mắt ra. Mày thương hại tao hả? Hay vì tao là con gái nên mày không nỡ xuống tay? Tao không rớt người, nhưng tao ghét bị làm phiền lắm. Sau này tao sẽ rời thành phố này. Làm ơn đừng tìm tao nữa. Tôi ngồi xổm xuống, nhẹ nhàng búng lên đầu Liễu Như Yên, búng đầu kiểu vậy thôi. Mà hắn thấy chóng mặt hóa mắt, như tim ngừng đập một giây vậy. Cơ thể bất giác ngã ra sau. Bịch, Liễu Như Yên ngất xỉu luôn. Khóe mắt chảy giọt nước không cam lòng. Tôi vội chạy qua kiểm tra hơi thở hắn. Ơi, mày tốt xấu gì cũng là ECC cấp mà, đúng không? Chắc không chết dễ vậy đâu ha. May quá, nhỏ này còn thở. Tôi bế Liễu Như Yên lên, đặt vào cầu thang bộ, rồi tháo ba lô sau lưng hắn ra, đắp lên người hắn, rồi nằm lên trên luôn. Thời gian qua, vì tôi lỡ để lộ thân phận, khiến Liễu Như Yên cứ muốn thăng cấp. Lần nào cũng tới khiêu chiến tôi, rồi lần nào cũng thua thảm dưới tay tôi. Hắn là kẻ đầu tiên khiêu chiến, nhưng chắc chắn không phải kẻ cuối. Tôi nhìn quanh như thở dài. Chỗ này ở không nổi nữa rồi, tránh không nổi thì chạy vậy. Hắt xì, Liễu Như Yên hắt hơi một cái, tỉnh dậy từ giấc ngủ. Áo choàng ngôi sao của hắn bị ai đó tháo ra, đắp lên người hắn luôn. Cây chùi bồn cầu dựng ngay bên cạnh. Liễu Như Yên ngơ ngác không hiểu gì. Chuyện gì vậy trời? Sao ta lại ngủ ở đây? Diêu Lâm vội bò dậy từ mặt đất, ôm lấy thái dương, cố nhớ lại chuyện tối qua. Tối hôm qua, để khiêu chiến cao thủ ẩn thế trong truyền thuyết, hắn bám theo suốt đường, cuối cùng gặp được trên nóc siêu thị, rồi đấu một trận siêu căng, xong bị hạ nắc đến ốc ngay lập tức. Càng nghĩ càng tức. Liễu Như Yên buông lời hăm dạ. Mày dám nhục nhã tao thế này, tao không tha cho mày đâu. Cùng lắm thì cả hai cùng chết luôn. Điện thoại tôi reo lên. Hắn nhấc máy. Bên kia vang lên giọng tài xế. Mày gọi taxi đúng không? Ừ. Nhanh xuống đi. Tới rồi nè. Tới liền. Cúp máy xong, tôi vội gói 2 vali lại. Tài xế dưới lầu bấm còi inh ỏi. Đừng bấm nữa, tao xuống liền. Tài xế định thò đầu qua cửa sổ, nhìn xem người đâu rồi. Kết quả thấy Liễu Như Yên đang trừng mắt nhìn. Mày làm gì? Xe này tao bao rồi, không chở khách. Mày không chở thì tao chở.
Tài xế ngớ người một chút, chưa kịp hiểu gì thì bị ai đó đấm một phát ngất luôn. Liễu Như Yên liếc tài xế một cái, lấy trong túi ra một lá bùa giấy, dán lên đầu tài xế. Về nhà đi. Liễu Như Yên tay bóp cổ tài xế. Tài xế tỉnh lại lần nữa, mở cửa xe ra như cái xác biết đi vậy. Nhanh nhẹn lắm, nhỏ này nhảy luôn vào xe. Lấy từ ngực ra một cái mặt nạ dán lên mặt, rồi ra lệnh một tiếng. Mặt nạ của Liễu Như Yên chớp mắt một cái, biến thành mặt tài xế luôn. Rồi Liễu Như Yên nhìn ra cửa sổ, thấy tôi một tay xách vali, lưng còn đeo cái chảo đen bự chảng. Liễu Như Yên ngơ ngác khó hiểu. Siêu cường giả cấp CC mà, không có đạo cụ không gian sao nổi. Tôi cuối cùng cũng ném vali vào cốp xe. Bác Tài, tới nơi rồi, đi thôi. Tôi vừa định lên xe thì thấy mặt tài xế trước mắt đang đeo một cái mặt nạ, trên đó in hình gã trung niên râu da xồm xoàm. Thấy tôi mãi không lên xe, Liễu Như Yên bắt đầu hối, nhanh lên xe đi. Đừng thấy Liễu Như Yên lúc này mặt tỉnh bơ. Thật ra lưng hắn ướt đẫm mồ hôi rồi. Chẳng lẽ nó phát hiện thuật cải trang của mình? Tôi cũng lời quan tâm hắn. Lên xe xong là tôi ngủ gà ngủ gật. Tới lúc tỉnh ra thì xe đã chạy tới vùng ngoại ông vắng vẻ. Đường đầy lá phong đỏ rực, chẳng thấy chiếc xe nào khác. Bác Tài, bác đi nhầm đường rồi hả? Không, nhưng tôi muốn tới ga tàu mà. Chỗ này càng lúc càng xa ga tàu rồi. Chúng ta không đi ga tàu, chúng ta đi xuống địa phủ. Đột nhiên Liễu Như Yên quay ngoắt đầu nhìn tôi. Mày biết tao là ai không? Tôi mặt chán chẳng buồn nói, chỉ thấy Liễu Như Yên tháo mặt nạ ra, để lộ mặt thật của mình. Nhưng tôi chả hứng thú gì với hắn, chỉ lo tìm cách mở cửa xe. Vô ích thôi, hôm qua tao không chuẩn bị kỹ nên mới thua. Giờ tao đã sẵn sàng rồi, tao có cả thiên thời địa lợi. Mày đấu với tao kiểu gì? Liễu Như Yên tay bấm quyết. Một cơn gió lốc thổi qua, 4 thanh phi kiếm khổng lồ từ trên trời rơi xuống, bay vòng quanh chiếc taxi. Mỗi thanh phi kiếm dài tới 10 mét. Chúng cắm phập xuống đất, phát ra tiếng rẹt rẹt chói tai. Liễu Như Yên hét to một tiếng. 4 thanh phi kiếm vỡ thành vô số kiếm nhỏ, rơi khắp xung quanh chiếc taxi. Những thanh kiếm nhỏ nối nhau bằng tia sét, xoáy như lốc xoáy quanh xe. Liễu Như Yên cười sảng khoái, ha ha ha. Chiêu này mày chưa thấy bao giờ đúng không? Đây là tiên thuật tao tự sáng tạo, tên là Vô Tận Kiếm Ngục, là thuật phong ấn mạnh nhất thời bấy giờ. Không ai thoát khỏi vô tận kiếm ngục của tao được. Dù mày là siêu cường giả cấp CC cũng vô ích. Có phải mày thấy đuối sức rồi không? Có phải mày cảm giác mình lại biến thành một người thường không linh năng không? Đúng vậy, đây chính là sức mạnh của vô tận kiếm ngục trong ngục của tao. Sức mạnh mọi người đều tụt xuống đấy. Một tiếng cạch nhẹ vang lên, tôi đã mở cửa xe, bước ra ngoài, vươn vai một cái thật đã. Thấy tôi định chuồn, Liễu Như Yên vội nhảy ra khỏi xe, nhưng cửa xe lại không mở nổi. Lúc này, hắn mới nhớ ra mình vừa dán bùa phong ấn lên cửa xe. Trời ơi, Liễu Như Yên bấm quyết niệm chú, mở cửa xe ra, chạy vội ra ngoài. Tôi thong thả bước tới cốp xe, lấy vali của mình ra, thấy tôi chẳng sợ hãi chút nào. Liễu Như Yên tức tới nghiến răng. Vô tận kiếm ngục phá. Liễu Như Yên hét lớn một tiếng. Tất cả phi kiếm quanh người rung lên dữ dội. Phi kiếm như đàn châu chấu lao về phía tôi. Tôi liếc nhìn đám kiếm một cái, rồi cúi xuống tiếp tục vali. Phi kiếm đập vào đầu tôi, phát ra tiếng đinh đinh đông đông, nhưng chẳng thanh nào làm tôi sức tí nào. Liễu Như Yên gào lên điên loạn. Không thể nào, mày làm sao nổi chứ? Mày làm sao được vậy? Tao không tin. Chẳng lẽ mày thực sự vô địch sao? Ngay cả vô tận kiếm ngục cũng không phong ấn nổi mày. Xem ra phải dùng tới cái đó thôi. Liễu Như Yên run rẩy lấy từ ngực ra một món đồ. Đây là một khẩu súng ngắn dỉ sét. Liễu Như Yên tốn bao công sức mới có được. Khẩu súng này tên là Hủy Diệt. Siêu cường giả cấp CC chắc dưới súng này nhiều không đếm xuể. Mày chốt ở đây đi nhé. Liễu Như Yên giơ khẩu súng ngắn lên, thấy hắn vẫn còn định làm loạn. Tôi mặt chán đời đặt vali xuống. Nhưng mà hành động này trong mắt Liễu Như Yên là tôi đang sợ.
Giờ mới biết sợ hả? Muộn rồi. Liễu Như Yên nghiến chặt răng. Bóp cò súng. Đột nhiên khẩu súng trong tay Liễu Như Yên phát ra tiếng ầm rung trời. Linh năng trong chớp mắt bị luồng sáng nuốt chửng. Luồng sáng đen xì phun ra từ nòng súng. Tầm nhìn của Liễu Như Yên trong nháy mắt trở thành một màu trắng xóa. Luồng sáng đen đó trở thành màu sắc duy nhất trong thế giới. Một tiếng nổ lớn vang lên. Liễu Như Yên tay run bần bật. Thị lực dần hồi phục. Hắn ngơ ngác nhìn về phía trước. Thấy tôi giơ cái chảo sắt bự lên, chặn cứng luồng sáng đen của hủy diệt. Sao có thể chứ? Liễu Như Yên run lập cập, không còn nổi khẩu súng ngắn nữa. Bịch một cái, quỳ xuống đất. Tao thua rồi.